ai chưa coi video trước thì chọn video trước cho con, không thì cuối video thì mình sẽ để lên để coi cái gì không. Nó cầm hai dây cho nó chịu tay đó. Cái nấm này rất là nhỏ mà. Nhìn thấy hai con dây bên kia. Cầm điều khiển một con kia. Có sợi dây nhỏ thì để điều khiển. Dây cái trên thì dùng để treo. Nó còn gì? Tôi còn chưa Cái mà kia đâu không đấy, cái vừa đổi dây lại đi lại là hai luôn á.
Ôi ôi, Khóc đúng. Có hai trái khóc ăn rồi. chứ không anh đi luôn. Có hai trái khóc này. Nóng vậy. Phải còn nữa rồi. Rồi.
Ôi, nước cá. Lên xịn luôn. Rồi cái mít bên này khỏi tưới á. Rồi nhạc điện thoại luôn. Làm gì mà chứ ăn cả quần cái vậy? Làm gì chứ ăn? Hả nhóc? Giờ dọn lên mới được. Nhọn mấy khúc cái cây lên hả chứ anh? Thì chủ nhà cái cầu là phải để lên. Rồi dọn lên hai bên 20. Trời đang hầm này phải không? Không được nước ra luôn á. Tao đi ngay này trường hết. Cầm mấy khơi xuống nước luôn cho nó mát. Chưa được. Vô khỉ tắm. Tắm không có quần.